Alright, hôm nay là review 3 con mèo nhà Akko nha. Hôm nay làm luôn một lần 3 con cho nhanh vì trường phái build của 3 con là khá tương đồng. 3 con đó là Akko Tăng 8 hay còn gọi là Eco, bản cao nhất là Master nè. Akko V9 gọi là Dash nè, bản Master, và cuối cùng là bản Akko N9 hay còn gọi là Framer nè, bản Ultra. Cấu hình các bản khá na ná nhau, đó là mắt đọc 3955 cho bản Master và Ultra là 3950, thì pin là 300 mAh và MCU đều là Nordic 54L15 nha. Và đặc biệt là switch quang đều là switch quang Omron hết. Nhắc đến switch quang Omron là một điểm cộng lớn cho Akko vì tầm giá này đã có Omron quang. Lực nhấn cả ba là tương đồng, rất nhẹ và tách nghe êm tai lắm. Sẽ bàn nhiều về sau test sao. Về bao bì thì cả ba hộp đóng gói là đều giống nhau. Mặc dù này là chuột cũng khá mắc tiền, nhưng mà hộp bao bì đúng con mẹ nó rẻ tiền. Chống sốc thì chỉ vừa đủ thôi. Mua xong dòm ngẫm lại chút rồi chửi. Tuy nhiên hãng này thường á, khi mà bao bì đóng gói nó có thêm một cái chống sốc bọt khí ở ngoài nữa. Còn phụ kiện thì sao? Tương đối đầy đủ và tương đồng khá là giống nhau nè. Feed phụ cũng có nè, cũng có extender nè, kèm theo 3 loại feed dot nè. Control và speed khác nhau mặc dù mình chưa xài qua. Dây mềm cho ra chất lượng tương đối tốt nha, phù hợp xài dây và mấy cái thẻ VPN gì đó. Về chất lượng build thì mình không hài lòng lắm với V9 này. V9 này có trọng lượng là 42g nên là cho chất lượng build là hơi rẻ tiền. Chỉ được cái khá nhẹ và form nhỏ phù hợp cho các chị em làm văn phòng thôi. WC thì cũng không tốt lắm, một vài chỗ hơi wobble như đít và hông bên phải nè. So với một số chuột có cùng trọng lượng 42g khác mình từng xài như là Rapu VT0E Max hay là W-Mouse BG thì thua khá nhiều. Qua tới Akko N9 nặng 60g, chất lượng nhựa sẽ tương đối tốt hơn một chút rồi. Hông trái hay mông cũng tương đối ok, cứng cáp nhưng không phải bubble nhẹ chen V9 rồi. Form cầm nhái là Zoe EC22 nên là khá nổi tiếng, nên là cầm tương đối êm tai. 5 ngón tay đều trên thân chuột là rất phù hợp cho tay trung bình nha. Có khe để receiver dạng 500 nhái Logitech hay Rabu gì đó, phù hợp làm văn phòng giải chiến hay là mang vác khắp nơi khá là ổn áp. Ngược lại hàng tàn Tăng 8 với trọng lượng 56g, nhựa tổng hợp phay carbon giống là con Ataka Ghost nên khá là cứng, dày hơn rõ hai con trước nhiều. Bóc muốn bể cũng khá khó với một người chó gà không chặt như mình. Chất lượng build được cho là tốt trong 3 con, nhưng mà lỗi WC cũng có đôi chỗ như là phần vát cạnh cái nút hông này nè, trên này nó hơi nhỏ. Thiết kế lỗ hơi to trên thân và ngay cả dưới đít. Thiết kế lỗ này thì thằng lằn nó cũng chui được nha. Bụi thì không cần phải nói, chơi cái loại này là phải bụi. Con này có một lỗi WC nhỏ nữa là công tắc gạt remote Bluetooth nó hơi lỏng, gạt nhẹ xuống thì được, nếu mà gạt mạnh quá nó sẽ không ăn. Ngoài ra còn một số bao vi nhựa ở chừng chỗ cái lỗ của con chuột nhưng mà nó không ảnh hưởng đến quá trình sử dụng nên mình không có bàn nhiều. Về form thì V9 khá là nhỏ, cho hai mẫu là Ataka A9 Mini và G309 làm mẫu cho các bạn dễ hình dung, thì cái gò lưng V9 này nó thấp hơn nha. Bề ngang thì như nhau, lẫn cái chiều dài nó có hơi lọt thỏm vào một chút, nên là chỉ phù hợp cho cầm finger tip hay là lo cho các chị em tay nhỏ thôi. Đây là mình có để cái hình Elo Shape so sánh 3D rồi cho các bạn là dễ hình dung hơn. Akko N9 thì gần như là bản clone 95% của cái form huyền thoại là Zoe EC2 rồi, nên cảm giác cầm palm grip là cực kỳ thoải mái luôn. Các ngón tay đều được nâng đỡ trên thành chuột nè, phù hợp cho tay trung bình trở lên. Mình tay to nhưng mà mình vẫn cầm ngon lành nha. Dòng hình 3D thì có vẻ nó làm con lăn cao hơn một chút so sánh với Razer DAV3 Hyperspeed mà mình đang có đây, thì nó to hơn một chút, cầm nó sẽ thoải mái hơn. Riêng về form thì mình đánh giá cao con này nhất. Về form của Akko Tăng 8 thì lại nhái form của Razer Viper 4, nhưng nó là một dạng nhỏ hơn tí xíu của Viper 4 khi cái đầu nó được phát nhỏ hơn. Cái hai hông được dắt cong cho cảm giác claw và có điểm tựa thoải mái tay hơn. Một dạng Viper đầu ngắn giống như là Siberia mình đang có đây nè. Mặc dù Siberia X7 này là cũng lone Viper nhưng mà hai hông nó bo tròn ra nên cảm giác cầm bề ngang nó rộng hơn. Ở hình Elo Shape 3D này cũng chỉ rõ là Tăng 8 bề ngang sẽ nhỏ hơn xíu, mặc dù kích thước vẫn là 64mm như vậy nhưng mà Siberia là ghi là 63mm, nhưng thực tế là cách cầm là con bề ngang này lại là con bự nhất. V9 và N9 có tin là không có. Đặt một cái tên nghe khá là khoa học như là EDM Finish, chứ còn mẹ nó nhựa nhám. Nhưng khi lên Tăng 8 là một sự 360 độ chuyển biến, như là học sinh trung bình kém 5 điểm được học sinh giỏi cho chép bài lên một phát 8-9 điểm rồi. Cái tin này rất là mát, nhung mịn, cảm giác như một loại vải, một giấy dán nào đó. Sờ vào cái tin này cảm giác ra là khá ít mồ hôi, không có vân tay hay dơ nào bám lại nhiều. Nhược điểm là khá là trơn nha, nên chuột này không có phù hợp lắm cho đội chơi hạ thủ. Một số người không thích trơn lắm, nhưng mình không sao. Khi xài kèm cái cách tin này mà chuột lỗ nữa thì mình gần như là giảm đi hơn phân nửa khả năng ra mồ hôi của tay luôn. Và nói luôn thẳng là mình là người bị phong thấp nha. Nói về con lăn thì đây là chất riêng khá độc của nhà Akko. Mình cho đây là một điểm cộng ở phần này nha.
Akko theo trường phái là Harris Mouse này là chuyên xài cho đá tép phụ, nên khoản làm con lăn ít khức như này là hướng đi rất tốt. Ngược lại hoàn toàn với các nhà khác nha. Đánh giá chung của ba con lăn nhà Akko thì chỉ bằng một từ thôi là nhanh. Con lăn V9 thì khức nó khá mỏng nha, tốc độ nhanh nhưng cũng cảm giác được một ít ma sát của khức khi mà lăn ấy, phù hợp cho làm văn phòng thôi, mà vẫn có thông số chơi game cực tốt. Nếu tính tốc độ thì N9 là nhanh nhất, khức cũng ít và mơ hồ nhất. Nhưng việc nhanh quá như là N9 cũng có nhược điểm nhỏ là nếu lăn quá nhanh á, sẽ bị mất khức, dẫn tới tín hiệu không nhạy và cảm giác lướt trang web nữa. Lúc này cảm giác không được đều và mượt mắt. Êm cũng không êm bằng hai con còn lại vì lăn lên vẫn cho ra một tiếng ồn tí xíu. Tăng 8 là phiên bản hoàn thiện nhất. Con lăn nó không nhanh bằng N9 nhưng mà con lăn này được lúc rất êm, gần như là silent luôn nha. Chắc là tốt nhất trong 3 con. Con này ra sao nên được nâng tầm hơn so với hai con trước. Xài tác vụ multi mà văn phòng là cực kỳ tốt. Nhưng game mà cần khất mạnh hay để lựa đồ hay mà ai mà binh đi hop bằng CS thì nên suy nghĩ lại nha. Về fit thì V9 vẫn là trung bình kém, chả có gì để khen. N9 thì tạm được, hơi thiên hướng control, cạ gầm khi xài mắt kính. Tăng 8 thì diện tích nhỏ, cũng không khá hơn là bao, nhưng mã này thiên hướng speed, được cái là xài di ngon cho bách kính lẫn bách vải luôn. Riêng fit thì mình chưa bao giờ đánh giá cao nhà Akko, hãng này chùm cắt giảm luôn. Rất nhiều thứ để có được con chuột cấu hình khủng nhất có thể. Ví dụ là bao bì rẻ tiền, fit chuột thì trung bình, hoặc bản thân Akko chỉ là một RAM mới thôi, nếu mà tính là chuyên làm chuột, chắc được 5 à. Đến phần switch thì thêm một điểm cộng là Akko gần như đều xài switch Omron quang trên tầm giá này. Lưu ý có nhiều phiên bản nha, nó phân ra là switch quang Akko hay là Omron, còn bản mắc nhất đó mặc định sẽ là Omron. Đặc điểm chung các lít đều rất nhẹ và tiếng tách tách êm tai, rất phù hợp cho các tựa game như là MOBA hay là spam nhất nhiều. V9 Master thì retravel nhiều nhất so với cả 3. Switch home thì bấm hơi giò, cảm giác boss travel khá nhiều. Tăng 8 thì đỡ retravel ít so với V9 nhưng lực bấm lại nhẹ nhất, cảm giác lít tốt nhất trong cả ba. Switch home thì cũng được build cho ra xúc giác tốt hơn hẳn hàng còn lại. Riêng N9 mặc dù retravel với boss travel tốt nhất nhưng cảm giác lít lại nặng hơn tăng 8, chắc do thiết kế vỏ của nó, cái này mình không rõ lắm. Nút home forward thì tạm ổn nhưng mà có một lỗi QC nhẹ ở nút bắt nè. Cái này phần này nó đệm hơi thiếu nên là cảm giác lít hơi lỏng ở rìa phía trên, đâm ra là một lít cao và một lít thấp, cảm giác bấm nó như bị hụt. Tuy nhiên thì lít giữa cả ba đều không nhẹ bằng cái lít chính, cảm giác lít hơi nặng xíu, tiếng nó cũng ồn. Hiệu năng thì mình xài mấy con này chủ để làm văn phòng, tác vụ cơ bản thôi, văn phòng Steam và cơ bản là Habamble mổ rau. Nói chứ mấy con chuột nhã cô thì hợp đa tác vụ hơn là thuần chơi ha, như là switch nhẹ lẫn con lăn nhẹ nè, hai tiêu chí này là đủ rồi. Mình đánh giá cao là build của con tăng 8 thôi. Nhưng thực tế mà nếu mà đem cầm con này bắn CS thì mình không thích bằng con N9 vì khoan form của Zoe của N9 rồi. Hai con này thì một con nặng đầu, một con thì nặng đích. Còn V9 thì chỉ để làm văn phòng. Lít âm quang, âm ron thì nhẹ có nhẹ, nhưng mà cá nhân mình không thích hợp với tựa game này lắm vì lít quá nhạy dẫn đến đôi lúc dễ bị double click. Hiệu năng thì phải nói đúng hơn là firmware hay là app chứ cấu hình này đâu có cần phải hỏi là có chơi ngon hay không. Với driver thằng Akko này ngu như bò. Update bản mới nhất là ver 111 thì nó đã fix lỗi là Boolean Red 1000 chết ảo rồi, nhưng mà cũng sinh ra một cái vấn đề mới là bị slam click khi mở driver. Nhưng fix cũng dễ thôi, setting xong thì tắt comment app đi là được. Lỗi này không biết sao mở app là bị, mà lỗi vặt thôi chứ cứ không tới mức rít chuột như nhà A ba chữ nào đó rồi. App thì cũng đầy đủ web lẫn Akko húp đao về, chức năng và giao diện là quá cơ bản luôn. Báo pin trên app cũng không đúng, phải lên với app mới báo mới được. Mà mấy chức năng mà mắt đọc ảo của mắt đọc 3955 cũng không có luôn. Driver thì ngu bỏ bà, không chia ra cái mode performance để dễ phân biệt. Nếu bạn cứ xem mặc định Boolean Red là 1kHz chính là low performance và nếu setting lên 2kHz là high performance đi. Test pin thì mặc dù pin có 300 mAh thôi nhưng mà dùng Nordic là 54L15 thì pin cũng không tệ lắm đâu. Pin 1kHz là tầm gần 2
tuần, còn 2KHZ là khoảng 5-6 ngày nếu dùng 5-6 tiếng một ngày. Kết luận thì sao? Có đáng mua không? Mình săn 3 con này với giá lần lượt 5 xị, 6 xị và 7 xị. Đáng mua mà, rẻ. Nhất là bản tăng 8 mình khá là recommend nếu các fan thích chơi lỗ. Con này là build tốt nhất, nhược điểm là con này cũng hiện rõ là lỗ hơi bự nha, nên bụi vào khá nhiều. Thằng lằn nó cũng vô được, có tinh trơn nên là một số người sẽ không thích đâu. Con này về cơ bản là giống Attack Ghost nhưng với design và sơn khác nhau. Sơn của Attack Ghost đẹp hơn nhưng mà không rõ là về sau có bị bong sơn như Attack Ghost không. V9 thì là con này là một thuần văn phòng cho tay nhỏ thôi. Chơi game vẫn được nhưng mà chất lượng build nó chỉ xứng với tác vụ này thôi. Nếu được giá rẻ mới mua. Switch gì Omron Quang với con lăng kèm form là khá nhỏ là nên mình nghĩ vẫn có người cần. Con này thì cơ bản là màu với skin là khá nhiều. Là chính thì con này là clone Zui SCA2 thôi, ai thích thì có thể lo tham khảo. Nói chung là cũng chỉ mua khi giá rẻ thôi. Dĩ nhiên là nhược điểm khá lớn của hai con V9 và N9 là không có cutting, nên xài một thời gian sẽ bao ố. Chất lượng build cũng trung bình trong tầm giá thôi. Được cái spec khủng với Switch Omron Quang kèm con lăng văn phòng đa tác vụ nó kéo lại. Ai cảm thấy mấy range chuột khác con lăng với Switch nặng thì có thể tham khảo Nhã Cô nha. Một dạng hybrid mouse đúng nghĩa nha. Dĩ nhiên là mua săn sale rẻ rẻ thôi. Mua full giá chính hãng Mai Hoàng thì chết Overrises.